thể sinh nhật ngày hôm nay, chị Thu Hương với một sáng tác của nghệ sĩ Phó Đức Vương, ca khúc Một Thoáng Tây Hồ. Và hy vọng là những tràng vỗ tay của chúng ta lại được thắp lên một cái sự nồng nhiệt dành tặng cho Thu Hương. Áo đỏ cố lên kìa, áo đỏ cố lên. May quá còn một bài mà không ai hát vào, cũng là may, nhưng mà tuy nhiên cái bài này không nhớ lời lắm thì đã lâu lắm rồi tôi được hát, nhưng mà không sao, tuy nhiên là cái tinh thần của bài hát này là có và tôi xin nói là cái tuổi một chút là người các bạn nói tôi sinh năm 1969 không phải đâu, là tôi lộn lại 1996 mùa mà không dùng tuổi. Bài này chưa có nhạc công rồi. Mà ca chủ. Chú quay đi. Nhớ dòng thơ.